Trong các câu chuyện cổ tích của phương Tây, ẩn sâu trong những khu rừng hoang sơ nhất, có một loài vật tuyệt đẹp, thuần khiết và vô cùng hoang dã. Tại châu Âu, loài vật đó đã trở thành biểu tượng của đất nước Scotland, cũng vô cùng bất khuất và yêu tự do như thế. Mình là Hồng Nhung, hôm nay hãy cùng mình và Sang đến với đất nước tuyệt đẹp này nhé! Cũng như nước Anh, Scotland là quốc gia thuộc Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland, nằm ở phía bắc của đảo Anh. Đất nước này nổi tiếng là một vùng đất anh hùng và bất khuất. Lịch sử hào hùng của họ đầy những cuộc đấu tranh giành tự do. Trong những thế kỷ đầu tiên, những người Pict bản địa đã nổi dậy chống lại sự cai trị của đế chế La Mã. Sau đó, họ hợp nhất cùng với những người Gael để khai sinh ra Vương quốc Scotland và đẩy lùi những cuộc xâm lược của người Viking vào thế kỷ thứ 9. Scotland nghĩa là vùng đất của người Scot, bắt đầu từ chữ Scotty là cách người La Mã đã gọi những người Gael. Thời đại hoàng kim thịnh vượng nhất của Scotland kéo dài từ thế kỷ thứ 12 cho đến khi triều đại Dunkeld kết thúc mà không có người kế vị. Vua Edward đệ nhất của Anh đã lợi dụng ngai vàng bị bỏ trống của Scotland để bắt đầu hàng loạt những cuộc xâm lược. Cuộc chiến tranh vệ quốc của người Scotland bắt đầu với sự lãnh đạo của những người anh hùng dũng cảm như William Wallace và Robert the Bruce. Trong thời kỳ này đã đưa Scotland trở thành một vương quốc hoàn toàn độc lập và tự do. Triều đại Stuart của Scotland sau đó đã vừa cai trị Scotland, vừa thừa kế ngai vàng nước Anh và hợp nhất cả hai vương quốc này vào năm 1707 để hình thành vương quốc Anh cho đến tận ngày nay. Mặc dù đã hợp nhất với Anh nhưng bản sắc văn hóa và tinh thần dân tộc của Scotland vẫn còn được gìn giữ liên tục. Ngày lễ quốc gia là ngày Thánh Andrew vào ngày 30 tháng 11 hàng năm và quốc kỳ Scotland cũng chính là hình ảnh chữ thập của Thánh Andrew. Nếu như chúa tể muôn loài, sư tử là biểu tượng của nước Anh, thì biểu tượng của Scotland lại là một con kỳ lân, một loài vật trong truyền thuyết được miêu tả là một con ngựa trắng, có một chiếc sừng màu nhiệm. Tại sao lại như vậy? Những ghi chép, con dấu và hình vẽ cổ xưa nhất ghi nhận về một loài thú có 4 chân và 1 sừng, được các học giả Hy Lạp tìm thấy sớm nhất tại Ấn Độ và Ba Tư. Người ta sau đó đồn đại rằng đó là một loài móng vuốt chạy rất nhanh, rất dũng mãnh mà không ai có thể bắt kịp được. Những miêu tả này rất khớp với loài tê giác trong tự nhiên, rất có thể là nguyên mẫu của con kỳ lân sau này. Nó sau đó đã xuất hiện trong cả thần thoại Hy Lạp, Celtic cũng như trong Kinh Thánh, với chi tiết rằng chỉ có một trinh nữ trẻ tuổi mới có thể bắt được loài kỳ lân. Hình tượng một trinh nữ bên con kỳ lân tượng trưng cho Đức Mẹ Maria và Chúa Jesus xuất hiện rất nhiều trong nghệ thuật thời kỳ Trung Cổ và Phục Hưng. Vì vậy mà kỳ lân còn đại diện cho những phép màu linh thiêng của Thiên Chúa. Sừng kỳ lân còn được cho là một vật màu nhiệm, có khả năng thanh lọc mọi loại chất độc và chữa lành mọi loại bệnh tật. Một truyền thuyết kể lại rằng một con rắn nọ đã bò đến và đầu độc hồ nước trong khu rừng. Nhưng sau đó, một con kỳ lân hào hiệp đã nhúng chiếc sừng của nó vào hồ nước để thanh lọc chất độc trong hồ cho các loài vật khác. Theo một giai thoại khác, nữ hoàng Mary của Scotland trong khi bị nước Anh giam cầm đã yêu cầu mang tới một chiếc sừng kỳ lân để kiểm tra xem thức ăn của mình có bị đầu độc hay không. Với những lời đồn đại đó, sừng kỳ lân đã trở thành một trong những phương thuốc chữa bệnh đắt tiền và quý hiếm nhất thời kỳ Trung Cổ, được người ta săn lùng khắp nơi. Thật ra, cái mà người ta gọi là sừng kỳ lân đó thực chất là cái ngà của loài kỳ lân biển Narwhal, một loài cá voi có chiếc ngà dài sinh sống tại các vùng biển băng giá tại Bắc Cực. Từ đó mà truyền thuyết về một loài ngựa tuyệt đẹp có chiếc sừng chữa bệnh màu nhiệm, có khí chất kiên cường, kiêu hãnh và yêu tự do được lan truyền khắp nơi tại phương Tây. Biểu tượng con kỳ lân vì thế có ý nghĩa cốt lõi nhất là sự trong trắng, tinh khiết và tinh thần bất khuất. Đối với một đất nước có lịch sử lâu đời với các truyền thuyết huyền bí như Scotland, con kỳ lân đã trở thành một biểu tượng quốc gia vô cùng phù hợp. Nó lần đầu tiên xuất hiện trên huy hiệu hoàng gia Scotland vào thế kỷ thứ 12, cũng như các đời vua sau này. Con kỳ lân được xem là một biểu tượng của sự thuần khiết và cao quý, không bao giờ chịu khuất phục và thà chết còn hơn là bị bắt giữ và mất đi tự do của mình. Cũng y như những người Scotland dũng cảm, bất khuất đã đấu tranh giữ gìn độc lập trong lịch sử của họ.
Khi vua James đệ nhất trở thành vua của cả Scotland và Anh, ông đã sử dụng một huy hiệu gồm một con sư tử cùng một con kỳ lân để thiết kế nên huy hiệu hoàng gia của Vương quốc Anh. Trong đó, con kỳ lân Scotland là một đối trọng cũng dũng mãnh và mạnh mẽ, không hề thua kém con sư tử của nước Anh. Huy hiệu này tượng trưng một cách xuất sắc trong mối quan hệ phức tạp giữa hai quốc gia láng giềng này. Có khi thì họ đối đầu, nhưng có khi thì họ lại hợp nhất. Đặc biệt, hình tượng con kỳ lân trên huy hiệu được thể hiện với một sợi xích vàng quanh cổ, tượng trưng cho sức mạnh của hoàng gia Scotland có thể thuần phục được loài vật bất kham này. Trong văn học dân gian ở Anh, loài sư tử và kỳ lân vốn là kẻ thù của nhau, tượng trưng cho cuộc chiến xa xưa, dai dẳng giữa những người Anh và Scotland. Mỗi năm, hai con vật này đều chiến đấu để tranh giành ngai vàng, và có một bài đồng dao cho trẻ em kể về hai loài vật này như sau. The lion and the unicorn were fighting for the crown. The lion beat the unicorn all around the town. Và ngày nay, bất cứ nơi nào bạn đến tại Scotland, đặc biệt là tại thủ đô Edinburgh, bạn đều có thể bắt gặp loài vật tuyệt đẹp này. Nó xuất hiện ở hầu hết các lâu đài, nhà thờ và khu chợ. Ngày 9 tháng 4 hàng năm được gọi là ngày lễ Kỳ Lân, là một ngày lễ quốc gia của toàn đất nước. Một ngày nào đó khi bạn có cơ hội đặt chân đến Scotland, hãy chụp thật nhiều những bức ảnh về Kỳ Lân và chia sẻ với chúng mình nhé. Như vậy có thể nói, con kỳ lân trong truyền thuyết với hình ảnh của một loài vật dũng mãnh, bất khuất với lòng yêu tự do bất diệt đã trở thành một biểu tượng quốc gia độc đáo của đất nước Scotland, khác với mọi quốc gia trên thế giới. Biểu tượng con kỳ lân cũng gai góc, kiên cường và tự do, y như những con người nơi đây vậy. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng học được một điều mới nữa trong ngày mai nha. Bạn thích nhất điều gì về tập này? Hãy cho tụi mình biết dưới phần comment và tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn 3 nút bấm này nhé. Mình là Hồng Nhung, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.